Câu chuyện cậu bé tôm và mèo vàng bị lạc trong bão tuyết. Gia đình cậu bé Tom đang đi săn thú trở về thì gặp ngay cơn bão tuyết. Cơn bão tuyết này quá mạnh, gió rít liên hồi. Tom cố gắng bám vào thành xe nhưng không được, xe bị đứt ra và Tom bị bay xa hàng trăm mét. Mèo vàng vẫn bám chặt lấy Tom, cả hai bị tuyết thổi văng thêm lần nữa. Tom cố gắng bám được vào gốc cây thông to và nằm úp mặt xuống ôm lấy mèo con để không bị bay xa. Bão tuyết ngớt dần, Tom đứng dậy không thấy bố mẹ đâu bật khóc. Đói quá, mèo con liếm tay Tom như an ủi. Cả hai mẹ nắm thiếp đi lúc nào không biết. Trong cơn mê man, cậu bé nghe tiếng gọi mơ hồ từ xa, ánh sáng của đèn pin xuyên qua màn tuyết, kèm theo tiếng hô hoán, đó là bố mẹ cậu và đội cứu hộ trong làng. Cậu bé yếu ớt gọi, mẹ ơi, chú mèo cất tiếng kêu vang, dẫn lối cho họ. Người cha lao đến, ôm chầm lấy con trai, trong khi người mẹ rưng rưng nước mắt ôm lấy cả chú mèo. Câu chuyện muốn nói lên rằng dù trong cơn bão khắc nghiệt nhất, tình bạn và hy vọng vẫn luôn là ngọn đèn dẫn lối.